Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
chọn lại được cơ thôn để cơ thôn có thể chung sống với nhau để sự chủ động. Bài tỏ tình yêu của mình cho cô này.
Nhà vua biết là làm như thế rất liều lĩnh, bởi vì cô gái có thể từ chối chàng trai nghèo này, và điều đó đồng nghĩa với việc là nhà vua đã dạy dỗ, đánh mất đi ngai vàng và đánh mất luôn cả cô gái mà họ yêu. Nhưng nhà vua cứ bận liều lĩnh, ông không thể là vì ông quá yêu thương cô gái, và ông muốn cô gái cũng phải yêu thương mình một cách chân thành và thành thật. Câu chuyện cảm động đưa chúng ta vào câu chuyện đã xảy ra cách đây hơn 2 năm. Câu chuyện giữa một vị thiên chúa với nhân loại, một câu chuyện tình không một lần một lần thiên chúa yêu thương con đã hạ sinh xuống cõi gian nhân, ngôi lời đã trở thành người hòa và cư ngụ giữa chúng ta. Ngài vô thị là thiên chúa, nhưng vì yêu chúng ta, Ngài đã hóa thân là trút bỏ bộ vinh quang, mặc lấy thân nô lệ và sống như trần thế. Lại Ngài lại còn hạ mình vâng lời cho đến nỗi bằng lòng chỉ chân và chân trên cây Phật tử. Đây là một bộ nhiệm, mong nhiệm của bộ tình yêu, một tình yêu tự hủy mình đi. Thiên Chúa vì yêu thương con người đã tự nguyện hủy mình đi, chấp nhận hóa ra Phật, mặc lấy thân phận thấp hèn và lấy mạng sống làm giá trị vô cùng. Thánh Kinh này đã nói về chúng tôi, người đã trả nên dân chúng ta để chúng ta trở nên giống như người. Ông bà chị em thân mến, mong gì nhập thế là sự tự quỷ của Thiên Chúa. Sự tự quỷ này là việc Đức Giêsu Kitô trút bỏ vinh quang của một vị Thiên Chúa để đảm nhận thân phận con người với tất cả những yếu thế và đau khổ. Trong thân phận con, Đức Giêsu Kitô, con Thiên Chúa, thực sự ở với con người và con người được ở với Thiên Chúa. Thiên Chúa ở với con để yêu thương con, để thăm hỏi và để cứu độ con. Thế nhưng để đáp lại tình yêu thương đó là một sự từ chối và một sự phản bội. Ngài đã đến thế gian và ở giữa thế gian, nhưng thế gian không nhận biết Ngài. Ngài đã đến nhà của mình, nhưng người nhà chẳng chịu đón nhận. Còn nỗi đau nặng lớn hơn thế giới hay không, Đức Giêsu Kitô bị chính người nhà phủ nhận, sỉ nhục, chính người nhà khinh rẻ, bất bỡ, hành hạ, và cuối cùng chính tay người nhà của Đức Giêsu Kitô đã đóng đinh lại trên đỉnh cây thập giá. Không có thứ gì nào lớn hơn tình yêu của người dám chết cho người đi, thì cũng không có nỗi đau lớn hơn nỗi đau của người đã chết, đã bị chính tâm người giết chết. Nhân loại đã chết Đức Giêsu Kitô, nhưng Ngài yêu thương họ, Ngài yêu thương họ đến hơi thở cuối cùng, xin tha cho họ vì họ không biết gì họ là. Ông bà chị em thân mến, mỗi người dân sinh tử, chúng ta bị chiếc nhóm Chúa Giêsu này nằm trong mắt ông.
chúng ta nghĩ gì về một Thiên Chúa cao sang quyền quý, đất rộng trời cao không chứa đựng? Thế mà Ngài lại tự nguyện ẩn thân trong một hài nhi bé nhỏ nghèo nàn. Tại sao Ngài phải tự hạ mình và quý mình đi như vậy? Thưa bậc thầy, Ngài quá yêu thương chúng ta, yêu thương là chấp nhận hy sinh, thậm chí hy sinh cả mạng sống vì người mình yêu. Yêu thương là trở tới họ với người mình yêu, là cha con rằng con ở đâu thì người mà con yêu thương đó cũng ở đó với con, để họ nương họ như chúng ta là họ, như con ở trong cha và như cha ở trong con, như con ở trong họ và như cha ở trong con. Ông bà chị em và các chị hai đầu đồng hồn thân mà một sự trong họ hay là duy tỷ lệ mà các bạn đã yêu thương nhau và kết hôn với nhau trong giai sinh này. Tôi cầu chúc cho tình yêu của các bạn luôn luôn thâm đậm như tình yêu mà Chúa đã yêu thương con. Thiên Chúa yêu thương con đến nỗi đã phải chết vì con. Nếu các bạn yêu thương nhau thật sự thì hãy yêu thương nhau giống như thế. Điều đó có nghĩa là các bạn hãy trở nên giống như Giêsu Kitô, quảng đại, hy sinh, tha thứ và hãy dâng sống, dâng chân vì người mình yêu. Xin cho tình yêu giáng sinh trên tình yêu, tình yêu của Thiên Chúa giáng sinh trên tình yêu của con. Lời nguyện cầu xin cho tình yêu thương của các bạn dành cho nhau trở nên giống chỉ của tình yêu Thiên Chúa giữa thế gian này. Xin tình yêu giáng sinh hiện diện và sống mãi trong tâm hồn của mỗi chúng ta. Thank you.
trong phúc lành cho những chị em này mà các cô sống cho chúng ta là những chị em và em mang ra
khi tình nguyên nhân tình chi vô hình, người cần lấy văn tâm sân về ngang và ngang chân kinh vô đề bản. Tất cả các con đang nhận lấy bản, vì này là lần này sẽ đi nông bị cảnh thôi. Cùng một thầy thức ngay sân là hương tôn, người cầm lấy thi cùng ta luôn trao cho các môn đề mạng. Tất cả các con hành nhân lấy mạng, vì này là chỉ mong thầy mang ước mới và ước vụ, sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhận thêm thầy. Anh chị em các thân mến, chúng ta hãy tha thiết yêu cầu và cầu Chúa xuống chân hai cặp vợ chồng này. Xin Chúa ban ơn trợ giúp và phù trì những người Chúa đã ở trong con cũng nhận những tin vô cùng. Lạy Chúa là cha chi thánh chúng ta bắt đầu này thế giới, Chúa đã nhận lên người nam và người nữ nhất định tặng Chúa và đã cho công đoàn của họ trong trải nghiệm phúc lành của Chúa. Chúng con kêu con đại sư Chúa cho những tâm tư trước đây hôm nay được tiên trên với nhau đến vô vô. Lạy Chúa xin cúi đầu trái hòa lành của Chúa, Chúa chân chị Maria trong tình yêu thương và người bạn đời của chị là anh đang tình quân quân. Chị Maria vẫn tình của mình và người bạn đời của chị anh Phaolô lấy thánh điện. Xin Chúa dùng quyền lực thánh thần của Chúa từ trên cao đốt lâm tâm hồn anh chị, để khi vui hưởng sự trao hiến cho nhau trong hôn nhân, anh chị biết dùng con cái có điều cho gia đình và làm cho hội thánh được thêm phong phú. Lạy Chúa xin cho anh chị biết đời khen Chúa khi vui, tìm đến Chúa lúc buồn, khi lao động cũng vui mừng vì có Chúa hiển nhiên cùng chị. Lúc nặng nhẹ cảm thấy Chúa gắn bên cho nhiều. Xin cho anh chị đi cộng nơi cộng đồng thánh thiện và làm chứng cho Chúa hơn thế gian, để sau khi được cùng với trong đạo hạnh thành công phúc tuổi già, anh chị đừng làm ơn lúc chờ. Xin con xin dẫn đi tô vô chung con.
ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xuôi. Vô trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác điều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông từ giờ chính thức được làm xui rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình bảo đảm là linh đình. Suốt đời bên em ngày hạnh phúc.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Dính lại, dính lại, dính lại, chụp hình lại. Dính lại, chụp hình cái được. Cầm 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 ly không? Cầm ly. Rồi mày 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 đi. Rồi Vĩnh có nè bà ngoại ơi. Vĩnh Vĩnh có nè. Rồi đó. Mình rồi. Buổi trưa ai mà ừ. Cũng có bạch tư cái gì luôn. Bộ. Rồi, tụi nó là đó. Không ơi, nhìn lên nè, đó. Ok đó. Rồi. Rồi uống luôn đi cô. Uống cạn à. Rồi dính lên luôn nè, tới lên coi nè. Rồi. Rồi uống đi con, uống đi. Dạ. Rồi gót lại đi khác đi con. Cô Năm mà cô Năm luôn đi vậy. Rồi tao mày coi. Rồi uống luôn đi chú ơi. Rồi, Vũ Yên đó luôn rồi, chị lên chứ lấy rồi. Rồi nhìn nó có luôn, nhìn nó có luôn. Anh em, chú ơi. Một hai. Đúng rồi, đưa tiền cái này nó mới mở lũ. Rồi, lên lên đem cho chú rể con luôn đi nha. Ông ngoại đem cho chú rể con luôn được không? Tặng cho chú rể. Đem cho chụp hình luôn, quay phim cho đẹp. Rồi ông ngoại đem máy vô. Rồi. Quay phim cho đẹp. Rồi máy ốp luôn rồi. Phải răng chỉ thì dễ đeo hơn. Chú rể ôm không ông ngoại, cảm ơn ông ngoại nghe nha. Rồi đó đúng rồi, đẹp. Đó. Nghe chụp hình luôn nè, dạ. Không nợ cái. Không nợ cái. Rồi. Đóng cỡ nè, dính nè, dính nè. Rồi, dính luôn, có chụp hình luôn nè, dính luôn, có chụp hình luôn. Dính vô. Dính vô, có chụp hình luôn. Rồi. Một ai, có. Không hiểu đâu. Dịnh lên cái chụp hình nè, dịnh lên. Nhiều uống nhiều.
không ngoại cái đúng rồi dạ. Chú đừng chầm vô, chú nói chú đừng chầm vô. Rồi. Đây cô, rồi đó. Nhìn nó vậy thôi, nhìn nó luôn. Cô Năm là bao nhiêu? Dạ là bao nhiêu ạ? 2 triệu đồng của cô Năm. Đó. Rồi, dịnh luôn, dịnh luôn. Rồi, dịnh lên chú ơi, dịnh, dịnh. Rồi, tới lên. Chú Tư Ẩn, 1 triệu đồng. Rồi. Rồi, con ai nữa bước vô, xin mời bước vô và con làm cái phim cho đẹp luôn. Rồi, tặng luôn chú. Rồi, dịnh tới, dịnh nó rồi, dịnh nó ra, dịnh nó ra, dịnh chú Tăng Sư. Bao nhiêu? Chú Tăng Sư, 2 triệu đồng. Rồi. Rồi. Cô Ly 2 triệu đồng. 2 triệu đồng. Ủa cái này ngủ nha. Dạ dạ dạ. Cho cháu 4 triệu 2 triệu. Rồi đeo luôn, đeo luôn, đeo luôn, đeo luôn cho chú gửi luôn. Cô Hai Yến, đợi dây chuyền. Mấy chị? 4 chị. Dạ quá đẹp luôn, đeo luôn chú gửi, tươi lên chú gửi ơi. Mẹ không mua cho chị nghe, hay cho chị gửi tặng. Bà mở, bà mở cái rồi đẩy dây chuyền lên nè, chậm lên, chậm lên, đẩy dây chuyền đi, chậm cái con. Chị bỏ cái giá rồi, lúc mà chị bỏ, xe nó ra bỏ, xe nó ra bỏ. Cô hai nhiều quá rồi, không phải đâu. Rồi, được rồi, vậy được rồi. Rồi, cho tiếp luôn, xin mời, xin mời. Dịnh vô, dịnh vô. Chú ốm bao nhiêu? Nãy cô hay yếu nhiều chú. Hả? Rồi. 2 triệu đồng. Rồi dịnh vô chú ơi. Chú kia. Dịnh vô con nè, dịnh vô con nè. Dạ đúng rồi, đó. Đẹp rồi. Rồi xin mời, xin mời. Tiếp tục. Rồi dịnh vô. Dịnh vô con nè. Rồi. Chú gì, chú gì. Chú sao? Chú sao? Rồi dịnh con nè. Chú vô nào nhiều. Rồi tao lên con nè. Chú vô nào 2 triệu đồng. Chắc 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 à. Chị ba ngồi đi. Chú Tấn Em. 1 triệu đồng. Giờ cho đi chị. Rồi dịch lên cho đẹp nè. Cô Phương 1 triệu đồng. Rồi. Chú gì? Chú Trọng. Chú Út Trọng. Rồi vậy đó. Rồi rồi bao nhiêu? 1 triệu nữa. Chú Trọng 1 triệu đồng. Quay rồi thôi. Rồi con ăn. Vậy lắm rồi. Có gì nữa coi. Coi rồi. 2 triệu. Bảo Lâm 2 triệu đồng. Cái tên này bảo cổ ông ai biết bốn nào. Rồi có gì? Gì ba đây, gì ba đi. Có xe tay đeo luôn, đeo luôn, đeo luôn, đeo luôn, đeo luôn. Rồi rồi dịnh vô, dịnh vô, tới lên nè. Dịnh vô, dịnh vô anh. Đúng rồi. Chứ nhận quá bự đi ông vô luôn. Rồi rồi dưỡng bác hơn. Rồi đeo luôn, đeo luôn, đeo luôn. Mấy chị? Một chị. Dịnh dịnh vô chú ơi, dịnh vô. Một chị. 24k. Cái ta mày đi mày ơi. Mày không có chia ta mà mày đặt. Rồi xin mời, tiếp tục. Rồi, đưa lên đây. Mất chi khỏi mất khỏi. Để lại cho mày. Chút xíu rồi, chút xíu, cắt xong. Rồi, nhớ luôn, nhớ luôn. Rồi, tới lên nè. Em để, em học. Rồi. Em để hả? Không, đâu không em. Được chơi. Rồi. Vì năm chắc phải nữa. Vì năm. Hôm phải gì đây? Một chiếc nhẫn. Rồi, đeo luôn, dịnh luôn, dịnh luôn vậy, dịnh luôn. Dịnh luôn, dịnh luôn. Dịnh vô, chụp chi ơi, dịnh vô, chụp. Rồi, dịnh luôn, dịnh luôn, dịnh luôn.
Đi ra nè, dậm lên, dậm lên. Rồi, nghe nghe, dẫn luôn chụp hình. Rồi. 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 Rồi không biết, không cái, không biết. Rồi. Mẫu tử mà con. Rồi còn ai nữa không? Một triệu đồng. Đó, Dũng đi. Rồi, rồi Vĩnh có nè, đó. Rồi, Vĩnh vô. Rồi, vậy. Chụp hình chị ơi. Rồi. Rồi Vĩnh con luôn á, Vĩnh con bắt rồi. Con bắt được. Bao nhiêu? Ông Tâm Sơn là 2 triệu đồng. Rồi. Quan xuống là đứng rồi chụp hình chắc cái gì dữ lắm ha. Được rồi, lên đây rồi. Bao thử rồi để nguyên đó. Rồi Vĩnh vô cho mà lâu vậy. Cô 2 tiền ở Thành An. Bao nhiêu? 1 triệu đồng. Rồi vô chụp con tấm hình luôn. Rồi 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 rồi. Có cái gì nhỏ nhắc đây vô đây. Món quá quên một cái cây chua chua. Rồi. Rồi dịnh vô chị, chị dịnh vô chị. Rồi nó lên. Rồi tao lên em vậy rồi. Nhiều. Rồi biết rồi. Cái bộ này khỏi nhất. Khỏi ăn phải không? Rồi dịnh vô. Rồi dịnh vô. Chị hai, chị hai. Rồi dịnh vô. Rồi dịnh vô. Rồi dịnh vô. Rồi dịnh vô. Mở 2 tấm. Mở 2 tấm đây đi. Nhiều. 1 triệu là 3 thanh hồng. Điền ơi, đặt đó, giữ luôn đó. Mở 3 thanh hồng. Mở 3 thanh hồng. 1 triệu đồng. Anh hai, anh hai, anh hai tặng. Anh hai điểm bao nhiêu đây? Anh hai tặng đeo cho em đi. Rồi đúng rồi, nhìn lên, nhìn lên, nhìn lên. Lên, lên, lên. Anh hai, một chỉ vàng, một xu. Đúng rồi, không gái rồi. Không ra gái. Rồi, ok. Rồi, Vĩnh vô, Vĩnh vô. Ông mời, 1 triệu đồng. Vĩnh nha, chào anh nè. Quay sấy cho anh chụp hình cái, anh chụp hình cái. Rồi tới lên cái nè, đúng rồi đó. Cười lên con. Rồi. Rồi tới lên. Bạn gì ghét. Rồi còn ai nữa không, xin mời. Cậu ba, hai bạn gia đình. Nói với tụi con mấy lời. Thứ nhất, hai đứa con đã làm tròn nhiệm vụ đối với con của con. Bổ mặt làm con thì đáp ơn nghĩa sanh thành là bữa nay, cho nên mời ba mẹ con bà cha trước. Nhìn lại nè, nhìn lên anh, nhìn lên anh ơi, nhìn lên anh ơi, nhìn lên cái nè anh ơi, nhìn lên nè, đó tôi là một tay thôi, một tay rồi. Rồi bưng ly mời mẹ, khoan uống anh, khoan uống, khoan uống, khoan uống, khoan uống, khoan uống, khoan uống,
Rồi mời mẹ, mời mẹ. Rồi hai bà cũng ly nè. Vẽ gì lên nè, em khoanh tay lại gì lên nè. Rồi vô. Dạ bôi hả? Rồi. Rồi chú rể rồi. Rồi mày cho mẹ ngồi xuống. Rồi chú rể quay qua xá cha một cái con. Xá cha một cái. Xá cha một cái. Xá cha một cái. Xá cha một cái. Rồi xá cha một cái. Rồi quay qua xá mẹ một cái nữa. Rồi bưng bưng cái khay tiền lên. Không mẹ cái, không mẹ cái. Rồi qua không trai cái. Không trai cái. Không trai cái. Rồi. Rồi cứ bưng cái dĩa tiền lên, bưng cái dĩa tiền lên. Rồi, cúi đầu sát sát trong cái, sát cái cúi đầu. Rồi. Rồi, rồi bưng vô bồn, bưng vô bồn, bưng vô bồn, bưng vô bồn, bưng vô bồn. Cuối cùng thì kính mời quý ông bà cô bác nán lại để dùng bữa cháo. Thành tâm mà đến con đường ngày xưa cũng có đi em thương chắc tiếng tạm lòng anh thương nào áo trắng ta đổ qua áo cung tầm tình bao lắm tấm nào lòng chưa màu lời yêu chưa trao câu thương hiền em mong những bước cùng anh vui bên nhau ngày đám cưới trên đường qua tiếng cùng trời mùa đi năm cuối đông em theo chồng chữ là để tầm tầm nóng nơi xa từ lâu yêu ta mà trao không chịu nói đây nắng người yêu ta mới sao không chờ không còn đợi rồi ngày yêu em ơi rồi đời không lạ hơn bằng lăng qua tiếng buồn trên con đường nhớ thấy anh có thơ lối này tương tư lâu lắm người chưa giờ tan buồn thân đến mong tìm bóng dáng thân quen cây tình nhớ rằng phương yêu mình dở dáng gia anh không hát cầu dương qua răng anh chỉ được mừng nhớ mà còn đây anh mất em rồi. Mình đêm la đêm qua, tự nhiên có người vô đứng trước cửa nhà. À thì ra con bà ba sắp tới lấy chồng. Thiệp hồng trao tặng tay anh đâu có mong. Vì anh thương em từ thuở lên 10, ngày mùa hôm nào thèm thùng nhìn em cười. Ngược chiều dòng sông xưa còn đây hình bóng cô nàng. Tuổi xuân thì bò mơ mộng còn đang dở dang. Sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao tràn, lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xã em trao, em gọi game để dành, nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Em
Tâm sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao chàng lầm đường là để cho ai dẫn dắt. Tình yêu của anh trao em từ ông xa em trao em gọi game để dành. Nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Theo nhịp piano anh bồi hồi, bia đã ngâm anh đã thấm hơi mấy say rồi. Nhìn trời nhìn mây ông bom đồ nô tung cánh bay ngang đời. Người xuất gia bỏ lại tiếng sao trời dời. Hết hôm nay anh không sai không về đâu. Hãy nắng hãy nắng hãy dâng ly tràn. Mừng ngày nắng đã qua. Cùng nhau hòa ca mình góp vui. Tưng ta đưng tưng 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 tưng. Một chàng vỗ tay để cho buổi tiệc hôm nay được tưng bừng hơn được không à? Nhảy múa hát ca trèo lên sân khấu anh nhảy cha cha cha. Bà con xâm diện qua xa lang hôm nay úi giời hai ba chục lon anh chơi tóc tay. Vì anh thương em từ thuở lên mười ngày mùa hôm nào thèm thùng nhìn em cười. Ngược chiều dòng sông xưa còn đây hình bóng cô nàng tuổi xuân thì bò mơ mộng còn đang gió giang. Em sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao chàng lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xa em trao em gọi game để dành. Nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Em sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao chàng lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xa em trao em gọi game để dành. Nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Nàng vẫn còn là thiếu nữ thường ngủ từ chiều cho tới mai. Cuộc đời này còn nhiều thứ mà em chưa nếm sao em đã cưới ai. Nhớ không cái hồi hôm bữa còn kêu ca chán bao tên chồng tao chỉ biết điêu ngoa. Vậy mà hôm nay em đã xa vào lối u mê mất rồi bởi tao đại thiếu gia. Thôi thêm anh ở đây đang chống tên xuôi có bao không gian tìm bóng em. Anh luôn luôn yêu em từ mọi vũ trụ thực tại. Anh là đó là chồng em ta bên nhau trăm năm bạc mái đầu. Sau kiếp anh nên phải dài lâu phải dài lâu. Dừng lại nơi đây em nên ai khác anh chẳng xa. Em sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao chàng lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xa em trao em gọi em để dành. Nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Em sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao chàng lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xa em trao em gọi em để dành. Nào ngờ gì một đêm mơ tương tư đánh cả đời. Em sinh ra là để chở che, yêu thương là để bao chàng lầm đường là để cho ai dẫn dương. Tình yêu của anh trao em từ ông xa em trao em gọi em để dành. Nào ngờ. Trời dẫn lối đôi ta hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dấu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bán thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tươi cánh duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế dù mặn dù đắng dù cay. Mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu.
có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em. Nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây. Mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh dẫn muôn qua mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê dù mặn dù đắng dù cay. Mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha. Xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha. Rộn ràng châu cao tưới cất duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thê dù mặn dù đắng dù cay. Mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ắp tiếng cười trẻ thơ. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Sông cũng lội mấy đèo anh cũng qua, mấy đèo cũng qua. Chứ thương em nào ngại chi đường xa. Anh ước mong sao hai đứa chung một nhà. Dù đường gặp gần anh dắt em đi. Nhọc nhằn nào đâu xa chi chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mình nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương. Về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chần chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lần tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Người ta thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thiệt nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mưng. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xá chi chỉ cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương. Trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chần chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lần tháng tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu. Dù giật đôi, dù sao rơi, anh thương em nhớ trên đời. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành tháng tốt 25 là đêm cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm.
má, một con anh là sau này muốn em là con, một tiếng má anh lâu dài nhất bay thiên đình nhị bay cao đường cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Không còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì, anh phải cố gắng bông ba ngoài kia chục năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn em mình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con rồi ha, cũng lên con ghi hình ngay. Anh luôn cho phải lễ ba con lối sớm, hôm bao em tai ghế một đời yên ngắm khi có được chàng trai quê. Vậy nào người ơi ga gáy, vậy đi, vậy đi nè, vậy ăn cái gì cho nó. Rồi mình lên xe qua tới thưa mẹ cha một bài ca hay bên nhà các thông gia. Mời em đi về quê anh treo xuống ba lá ngoài xa đá ngoài hồ cá mình cùng ta được nhìn em luôn cười vui là đời anh mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bay thiên đình nhị bay cao đường cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Qua ngàn vạn anh giờ đây đã đến lúc rồi, chúng ta chung một nhà thôi. Nơi đâu bình yên bằng tình yêu của anh đối với em không một câu dối gian. Muốn em là má của con anh là sau này, muốn em là con của tía má anh lâu dài nhất bay thiên đình nhị bay cao đường cụ thể giao mãi đêm nay ta say ta mãi thắng hai. Thank you.
nhiều khi kiếm đâu cô tích trên đời. Thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc nãy. Bà ông nội, bà nội về ông bà ngoại nữa mà lấy ông bà cô bác đến dự tiệc tân hôn cho và chúc mừng cho hai cái cháu, mời hết ông bà cô bác anh chị em cho cháu chào hỏi tại những cuộc đời. Phúc nhất thế giới. Ngày hôm nay tuyệt vời nhất trên đời, vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi. Và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Kiều quá với anh, đời này được có bao lâu yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Còn ông từ làng bên đã kết hôn kìa, em ok là anh sẽ rước em về. Mình thừa ba má tính cái chuyện trầu cao, một lòng son sắc nguyện trọn đời mình bên nhau. Xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phòng ba chẳng lo ta sát giai kề,
thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng và về dinh. Em xinh tươi hồn nhiên lứa tuổi trăng tròn, anh 25 tuổi xuân cũng đã hao mòn. Bảo phong ba chẳng lo ta sát giai kề, thật tha chất phát đầm tình chàng trai quê. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Quê hương anh đồi xanh bát ngát yên bình, quê hương em cỏ hoa thơm ngát hương tình. Xe tôi duyên thành đôi hai đứa chúng mình, mang kiều hoa anh tới đưa nàng và về dinh. Còn gì mà tính em ơi, thôi lên kiều quá giới anh. Đời này được có bao lâu, yêu mình em mãi thôi. Họ hàng mình kết thông gia, ông bà ta sẽ vui. Thiệp hồng ngày cưới trao tay, ta sẽ xứng nhau mình ơi. Khi kiếm đâu cô tích trên đời, thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, trước cầm tay mãi không rời, và con tim cùng chung một nhịp khi ta có đôi. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bắt đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu, yes I know, yes I know. Dẫu anh không chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm nay. Yêu anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Tình thương mây ngắm mâu con ngày đêm,
nhưng thâm giác hồn tràn lan ơn thiên. Ngưỡng vọng càn khôn Chúa Tể, hữu công phúc đại mẫu hoàng, Chúa nhân từ rất rộng rất vang. Hết tắc vô chung vô thủy, dựng trời đất nuôi sông toàn mỹ, quá tinh thần nhật nguyệt quang huy. Sanh loài người hình dạng dung nghi, giống vẻ Chúa phương phi diện mạo, dùng đất dựng hà dòng tổ lão. Chúa linh hồn ngõ biết chữ lành, rút sương sương phép Chúa qua sanh. Một phụ nữ Eva tổ mẫu, phán truyền kết câu nhất phụ nhất phu. Nổi tóc thiên thu lưu truyền vạn đại, truyền xưa ghi lại thánh tử tu viên. Ý Chúa định về kết chuyên can lệ, thiên thần hộ vệ qua cưới xa ra. Phây hiệp một nhà châu thần hai họ, tích xưa còn đó khi Chúa ra đời. Thân thích đến mời Chúa bà ăn cưới, cả nhà Chúa mới theo mẹ hầu kề. Xảy thấy tiệc kia nửa chừng hết rượu, khách nhân gia chủ có ý hổ ngươi. Đức mẹ giúp lời Chúa làm phép lạ, sao bình nước lạ qua thật rượu ngon. Yến ngẫm vuông tròn thải điều quang lạc, nảy trong bốn hạt có lễ hôn nhân. Xin Chúa xuống ơn cho thành gia đạo, vợ chồng thuận thảo gửi chức tam can. Nam gián đông sàng rõ niềm can lễ, Phao Lô ngải tê thanh danh, Maria hiền thê thanh thị, quan thơ mũ mỹ cầm tu tước bình, cầm sắc hoa thinh thủy ngư cộng lạc. Vợ chồng ghi tạc một thịt một xương, hết dạ yêu thương thượng hòa hạ mục. Bội coi phục nhớ chữ Tàu Khe, Chúa phán rõ ràng một chồng một vợ, thương yêu giúp đỡ hồn xác cùng nhau. Ngõ đặng ngày sau trổ sinh miêu dệ, phước nhờ bách tê Chúa rưới ơn thiên. Chồng thánh vợ hiền khâm sùng đạo Chúa, lại cha chung con ở trên trời. Con nguyện danh cha cả sáng, cha trị lên đi, cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin cha để chúng con xa chưa cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Lạy mẹ nhân từ vô lượng, mẹ nhiều phước lạ ơn thiên. Nay đôi này phối hợp nhân duyên, xin giúp sức bá niên dài lão, vợ chồng thuận thảo phù sướng phụ tỳ. Giống mẹ đương thi lập thành thanh thất, ngày sau thiên quốc gặp mẹ hiến vang. Thương thấy bình an nhờ ơn đức mẹ, kính mừng Maria mẹ ơn đức Chúa Trời. Bà có phước lạ hơn mọi người nữ, và Giêsu con lòng bà gồm phước lạ. Thánh Maria đức mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi này và trong giờ lâm tử. Lạy nữ, lạy mẹ Maria, mẹ Thiên Chúa, mẹ đồng sinh. Còn con chung tiếng hát, chung thâm lòng dân đời sống. Lạy mẹ Maria, mẹ nhân ái, mẹ hiền vinh. Mẹ chính là nữ vương, là chàng sư, là mẹ con dân mẹ thấy tâm hồn.
mây trí khôn ca nhi vấn ca nhìn bài với tương lai đức thiên toàn con thương biết gắng đi tới trông lên mẹ là gương mẫu của đời con lạy mẹ Maria mẹ Thiên Chúa mẹ đồng tình đoàn con chung tiếng hát chung thắm lòng bên đời sống lạy mẹ Maria là nữ vương là đàn tử là mẹ con cảm ơn Đức Chúa Trời là Chúa lòng lành vô cùng cảm bó con cảm để con không đợi đợi mà lại sinh ra con cho con đang làm người ngàn nhìn giữ con làm che chở con lại cho mọi ai xuống đây làm người vô thôi thì kết bên ngày thân gia đình con lại cho con làm đạo thân Đức Chúa Trời cùng chia nhỏ nhiều phép hỏi thánh nữa và đã cho phần xác con và đêm hôm nay là mọi sự lành lại thua đây còn kéo phải các tươi ăn anh tôi cắn kiểu chạy các thân ở trong nước thiên đàng cảm ơn Đức Chúa Trời thấy nào thì con cũng hề cùng các thân mà dân cho Chúa con cùng cảm ơn như vậy Đức bà Maria con đời đồng sinh xin cầu cho chúng con lại thánh Philippe Minh và các thánh tử đạo nước Việt Nam cầu cho chúng con nhân danh Cha và Con và Thánh Thần Amen. Phần nghi thức đã xong, con xin mời quý vị nè. Tránh quỹ xác hả? Tránh quỹ xác hả? Về phần chú rể á, chú cô dâu quay về vào thời kỳ á. Xá, ba xá, chú á đi. Đó là do anh tưởng bảo thời kỳ. Xá đi. Xá bà xá. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non tơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông người giờ. Bên chú rể lưng trần che lỏng dạng lá chuối, xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn
rung rang kiều trước dâu về dinh. Ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non tơ. Kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ. Bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thuy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau. Tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ. Bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thuy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau. Tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Ngày xưa khi Thiên Chúa dựng nên đất trời, Thiên Chúa cũng tạo nên con người trong hình hài của Ngài. Ngày các người gặp nhau, thương nhau, hiến cho cuộc đời. Thiên Chúa tạo dựng nên con người chúng ta ai cũng có một trái tim. Tuy nhiên ở đó mọi người chỉ có một nửa để yêu thương. Và nghĩa vụ của mọi người là tìm được mạnh nhất trong câu chuyện tình yêu của họ, tìm lấy những gì mình còn thiếu. Sau thời gian khá dài tìm hiểu yêu thương, để cho ngày hôm nay các bạn của chúng ta đã tìm được vấn đề hạnh phúc của riêng mình. Sự hiện diện của tất cả quý vị đã để minh chứng cho tình yêu tuyệt vời của chú rể Thanh Đen, cô dâu Thu Nguyệt Nhân Duyên. Giờ đây thì không để quý vị chờ lâu hơn nữa, xin mời chú rể cô dâu tiến lên sân khấu để chào tất toàn thể quý vị. Vâng, chú rể Phao Lô Thanh Đen, cô dâu Maria Thu Nguyệt. Kính chào toàn thể quý vị. Có thể trên sân khấu là quê hương thân mặt trời hạnh phúc bên nhau. Có câu chuyện tình yêu thì mãi là câu chuyện huyền diệu, làm cho hai tâm hồn bị chặt vào nhau. Và cho từ con trai phải đi tìm được con cái, từ tình bạn tình yêu và nhân trong buổi lễ tân hôn trọng đại này, họ đến bên nhau nên bị vợ chồng. Chúc cho thân đề tu được tình yêu mãi đầu nghĩa phu thê, anh luôn và vui. Sau đây xin mời chú rể cô dâu đến về thắp tâm tình yêu. Được niềm vui lớn như ngày hôm nay, xin được tri ân đến công ơn từ biển của quý bậc cha mẹ.
Và ngay sau đây trân trọng kính mời đại diện hai bên gia đình cùng bước lên sân khấu để sáng tác tập thể quý vị. Vâng, về phía họ nhà trai. Vì phía họ nhà trai xin được trân trọng giới thiệu kính mời sân khấu ông Phong Đô Lê Văn Ảnh và Masia Lê Thị Cẩm Nhung là song thanh của chú rể thân đêm. Vì phía họ nhà gái xin được trân trọng giới thiệu kính mời sân khấu ông Paulo Nguyễn Hoàng Tâm và Masia Thân Thị Kim Cao là song thanh của cô châu Thu Nguyễn. Trân trọng kính mời ông bà. Anh chị bước đứng chung. Rồi, lên đây anh chị lên. Đứng chung nghe mấy đẹp. Dạ. Vâng, ba mẹ chú rể đến tận chú rể ạ. Ba mẹ chú rể đến tận chú rể ạ. Vâng, xin quý vị một tràng vỗ tay thật lớn để chào đón đại diện hai bên gia đình cũng là chủ hôn trong ngày vui hôm nay. Còn mình không cũng xin phép được thay lời hai gia đình cảm ơn tất cả quý vị đã hiến chút thời gian quý báu của mình đã chung vui cùng với buổi tiệc ngày hôm nay. Trong buổi tiệc đón tiếp khi đã có điều gì sẽ xét cùng mong quý vị thông cảm cho. Từ đây kính mời bốn vị tiến lên phía trước bắt tay nhau để một kích chặt thiên tình không gian. Bắt tay luôn anh ơi, bắt tay cái địa ơi, bắt tay anh ơi, bắt tay, bắt tay, bắt tay. Vâng, kính chúc tình không gian cơ sân gắn bó một bên có vô hiệp, một bên có sự thảo. Từ đây để xin kính lên quý bậc cha mẹ xem ngày vui nhất đời mình. Xin mời ngài chú rể cô dâu kính trân trọng cha mẹ để cảm ơn tôn thờ như trời cao ơn sức mạnh diệt diệt vời vời. Mời cha dẫn lên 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 dẫn vô dở đến cái cô dâu. Mời bốn vị chạm đi nhau và uống càng đi cùng. Rồi bước tới cùng ly giùm em luôn, bước tới cùng ly nhau, cùng ly nhau, xuôi ra cùng ly vô. Thì từ ngày hôm nay hai gia đình trở nên là một bên có châu hiền, một bên có rồi, cả đây luôn. Chính là hôm nay xuất hợp may từng trong một khác nghĩa dài trăm năm. Vâng, cảm ơn bà rất nhiều. Dạ, không. Giờ đây chúng mẹ là xuống đặc biệt dùng tiền cũng như cùng chung vui với tất cả quý vị. Chắc chắn là xin nhận thêm những lời chúc mừng của tất cả quý vị. Rồi, xuống dạ, bước xuống đi vậy, bước xuống nè, bước xuống, bước xuống. Cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy tôi mách ba mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tôi mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi. Cứ như ngày hội
bò dê heo quay gà dầm hỏi, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn, theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bông kiên vàng bạc, nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ, cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hết sách cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mà ngành giờ. Tôi thức giấc lắm ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Mai đây ta về chung nhà, em sẽ lo chăm sóc, nấu những bát cơm chờ chờ anh thế thôi. Chân rơi vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cột dây tơ duyên hai đứa thương tới già. Anh nói mai này em sẽ nói thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa
đâu mà anh chỉ muốn yêu lại từ yêu đâu. Yêu em khi còn thơ, yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đâu. Em ơi em đừng lo, cày bên em luôn luôn có anh. Thề một câu khi yêu là cười. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu. Hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng lắm. Coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Em ơi dấu đời
đời bể dâu một lòng dung đắp. Trọn đời ta có nhau cho mình em. Anh sẽ mang vòng nhẫn cưới đeo vào tay nàng dâu mới bước cùng trên đoạn đường sắp tới. Nghiêng đầu sát vào nhau nở nụ cười rất tươi là một tấm hình để lưu giữ cho ngày vui cuộc đời. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.